còn cứng thế.
mẹ. Như ông thế, lâu lắm không gặp rồi. Để bấm nút. Chưa đấy nhá. Đi đẹp gì nhỉ? Vàng thế. Đi mà đi rửa em bảo là ăn sống là ngọt này. Cái này bí có ăn sống đúng nhỉ? Đúng chưa? Cái hạt của nó có nên giống không đấy? Em vừa mang đi soi đấy. Hả? Ừ. Hạt không lép và nên hả? Em vừa toàn vừa bắp. Ra biển. Ui ơi, ghế xinh thế nhỏ nhẹ nữa chứ. Chiếc cái sàn nhỏ như thế. Đang bảo lấy chiếc chị con to nhỉ, không biết lấy to sợ nó không ở nhỉ. To quá. Thấy không? Đi học ngon thì ăn lâu rồi. Con bé đi theo khắp nơi luôn. Đúng, mà em đâu đây? Cả hai chị em đều hoãn mà. Sao lên trên nhà chưa nhỉ? Vui không? Vui không? Mấy đẹp nhờ. Mấy ghế xịn đấy. Đúng rồi, vừa thôi này. Cái cọng này cũng rất đồng tính. Cọng á? Đấy chứ. Bóc hết. Bóc bóc á? Ăn à? Đấy rồi cô đi. Đấy rồi. Đấy, đúng rồi. Ăn nhá. Đi ăn nhá. Tay không? Bạn nhỏ ăn nhá. Trời ơi. À, tao muốn cập tham mà. Nó có mấy hà lao gì. Trời ơi, em bé này ăn. Con lại sợ ăn như con lợn đấy nhỉ. Con hai con này này. Nó sợ, nó sợ, nó sợ. Được rồi. Đấy, đấy, vẫn nhiều rồi. Chỉ bóc cái gì mà các bạn nhỏ nào. Mẹ. Mẹ ngon lắm rồi. Đây là cái rổ đấy hả? Chị làm được chỗ chưa? Làm chỗ chồng chưa? Cát thì thôi. Ừ. Đấy, đi do bếp chứ. Xấu. Này có men hủ. Ủa này quần mỏng này. Men à? Ừ. Mỏng đấy. Nó mỏng là đi. Chị bẻ. Đấy. Con giả con giả đấy. Mình này cay ngon đấy nhỉ. Không cay. Nhiều không chị rộng không? Chú chị ấy. Không, tầm này chứ tầm này đủ rồi. Nó còn bẻ ra. Không lấy về ăn đi. Lấy để một phần để em ăn. Là rất là ngon. Đi vào. Đi kia. Bắt mày chưa? Ôi được rồi. Con này nó nghịch quá, buộc nó vào. Đi chơi đi. Chưa trồng luôn thì từ từ bẻ. Thế làm rồi đấy. Đúng. Cho nó ăn đi. Cho các bạn ăn đi. Cho ăn đi. Ăn đi. Cho quả chó đi. Đâu rồi. Ngon đấy. Quả này ăn cho bẩn lắm đấy. Ít thôi.
Ý là lấy đi sợ thuần không được. Mấy con này là thoải mái sờ. Cái con kia còn cho ông liều ấy. Thôi sữa à. Ôi. Mấy nước. Thank you.
Ăn ngon nhất trên đời. Nó là cái nhà gái thôi. Ăn thôi nào, đi, cảnh ăn. Cái nhà tàn á. Thank you.
có không mình? Trời ơi, trời ơi, trời ơi, trời ơi.
Đẹp quá, đi chơi đi. Mình lại đánh nhau tình bốt lắm.